Ai về đồng thôn hỏi thăm cây cỏ lá hoa, quân công tàn ác chiều nào thấy đồ mong xa. Giữa gió mưa âm u tiếng cù ngàn đời vẫn trên sang đồng hồ năm to, tiếng xôn xa như mưa kết thúc đục đầu dường như vẫn còn nghe. Quý vị thính giả, chúng tôi thuộc chương trình Văn hóa Nhân bản Lạc Việt. Hôm nay chúng tôi được hân hạnh tiếp xúc với Thượng nghị sĩ Nick Black ở trên Virginia xuống đây, và đồng thời chúng tôi cũng có giáo sư Nguyễn Ngọc Bích, và chúng tôi xin nhờ giáo sư Nguyễn Ngọc Bích phiên dịch cho cái cuộc phỏng vấn này. Xin rất là được chào anh Ngô Đình Vận cũng như là quý khán thính giả của đài của gọi là Văn hóa Nhân bản Lạc Việt. Và đương nhiên là tôi đi với lại ông thượng nghị sĩ thì tôi rất vui là mừng được tham gia trong buổi phỏng vấn này. Cái câu hỏi đầu tiên của chúng tôi là cái nghị quyết mà GR 455 thì đã ra được 1 năm rồi, thì cái hiệu ứng của cái nghị quyết ấy nó như thế nào cho đến giờ này? So his first question is that JR 455 has been out for a year now. So can you tell us about what are some of the effects of that resolution? I think we're seeing that the Vietnamese community has come alive. Just what you've seen here, the importance of the memorial, the media attention that it's bringing. People are receptive to the message. The resolution said two things. It talks about the heroism of the South Vietnamese armed forces, and it spoke about the terrible brutality of the communists, how many people they put in concentration camps and drove the boat people, millions of them, out, many to their deaths in the South China Sea. Cái hiệu ứng của cái nghị quyết 455 ấy chúng ta có thể trông thấy ngay rằng là cộng đồng Việt Nam hưởng ứng rất là tốt. Cứ riêng cái sự kiện mà chúng ta đến đây, cái sự người ta đón nhận chúng tôi cũng như là cái sự chú ý mà cái nghị quyết đó nó đã được nhận ở trong những cái ngành truyền thông ấy, nó cũng nói lên rằng là cái nghị quyết đó đáp ứng một cái nhu cầu nó có thật trong cái vấn đề Việt Nam. Thứ nhất ấy, là cái nghị quyết ấy, nó nói đến hai điểm. Trước hết là cái sự can trường anh hùng của quân lực Việt Nam Cộng Hòa, và cái thứ hai nữa là cái sự tàn độc của cái chế độ cộng sản mà sau khi nó đã vào nó xâm chiếm miền Nam, mà do đó nên người ta đã bỏ đi bằng một cái lá phiếu mà cái quan trọng nhất, tức là với cả cuộc sống người ta cá cược cuộc sống người ta để người ta đi tìm tự do. Vâng, dạ thưa, chúng tôi cũng được biết rằng là nghị sĩ là một người mà quan tâm đến những cái vấn đề tranh đấu nhân quyền, tôn giáo rồi tự do cho Việt Nam. Thì trong những ngày kế tiếp thì nghị sĩ có những chương trình gì về vấn đề đó hay không? I understand that you have also a deep interest in issues like human rights in Vietnam, freedom of religion, freedom of the press, freedom of expression, and so on and so forth. So, do you have in your plan to do something about these issues that are these freedoms and rights that are very much violated in Vietnam? I hope very much to see things improve in Vietnam. The brutality against people with religious faith was terrible. We gathered together 12 distinguished South Vietnamese officials, and one of them told me that in his village when Saigon fell, they chased down the priest and they burned him alive as a message to anyone who might be a follower of Jesus Christ.
it is unthinkable that a civilized nation can harm people because of their religion. Because I remember as a young Marine, we would pass by the small Buddhist worship, the altars, and we always told our men, never touch them. We may be fighting with people in this area, never touch the symbols of their religion, and we were very conscious of that. So it's a terrible thing when you have a government that suppresses people's religious faith. Cá nhân tôi thì tôi rất mong rằng là mọi sự nó phải được cải tiến ở Việt Nam, là tại vì rằng là cái tình trạng nhân quyền cũng như tự do tôn giáo ở Việt Nam nó rất là tệ hại. Trong những cái người mà chúng tôi đi nghĩa là thu thập tài liệu đấy, thì có một cái trường hợp người ta kể là khi cộng sản nó vào, không những nó đuổi theo một ông linh mục, mà rồi về sau nó còn đốt cả ông ấy. Thì những cái chuyện như vậy nó không có thể nào mà tưởng tượng được trên thế gian, nó là không thể sao gọi là văn minh, mà nó lại làm những chuyện gọi là quái ác và nhảm nhí như vậy. Chính ông ấy, kinh nghiệm của ông ấy, ngay trong chiến tranh, ông và chúng tôi đi đánh nhau ở Việt Nam thì có, nhưng mà chúng tôi được những cái lệnh rất là rõ ràng rằng là khi mà thấy những cái bàn thờ Phật hay các thứ thì thì tuyệt đối không có được đụng vào những cái đó, tại vì cái đó nó là cái biểu hiện của cái tín ngưỡng của người ta, mà không bao giờ chúng tôi được làm cái chuyện mà nó xấu xa hay gì đó, nó đụng chạm đến cái tín ngưỡng của người dân. Cái sự kiện mà mọi người đều biết và cả thế giới đều biết là Trung Quốc, Trung Cộng họ chiếm cái Hoàng Sa, Trường Sa của Việt Nam, là họ là một thứ xâm lược, mà trong khi đó cái chế độ của Hà Nội thì họ bắt những cái người mà chống lại Trung Quốc để bỏ vào tù, và họ lại ủng hộ cái đường lối mà xâm lược của ông Putin tại Ukraine. Thì nghị sĩ nghĩ sao về cái trường hợp đó? Okay, you are certainly aware of the situation in the South China Sea, where a lot of conflicts are doing of Beijing. They try to be very aggressive in the South China Sea. They took over the Paracel Island, part of the Spratly Island for the Vietnam, and things like that. So when the Vietnamese people try to demonstrate against this Chinese aggression, then they were put down. These demonstrations were put down by the Vietnamese government. Not only that, they are one of the few countries that come out in support of Putin's action in the Crimea. So, what is your impression of a country that has this kind of thinking? Well, one of the things that we uncovered when we were preparing the resolution was that Ho Chi Minh had made a secret agreement to give up Vietnamese lands, the islands, to the Chinese. So he was working with the arch enemies of the Vietnamese people, betraying them, and so now I think you're seeing the fruits of that. The communist government feels obliged to carry out the commitments made by Ho Chi Minh. The people of South Vietnam would never have agreed to giving up Vietnamese land to the Chinese. Thì trong khi chúng tôi đi nghiên cứu để mà làm ra cái nghị quyết 455 đấy, thì chính cá nhân tôi khám phá được ra rằng là chính Hồ Chí Minh đã là cái người nghĩa là phản bội Việt Nam bằng cách đi trao cho Trung Cộng những cái biển đảo như là Hoàng Sa, Trường Sa, các thứ này kia. Thì cái chuyện đó là một cái chuyện nghĩa là nó vô cùng là nhục nhã, nhưng mà chính vì họ đã làm cái chuyện đó, do đó nên bây giờ họ phải trở nên họ lại đi theo cái kẻ thù truyền kiếp của người Việt, tức là Trung Quốc. Mà ông nghĩ rằng là nếu mà nó là có một cái nhân dân và chính quyền của miền Nam Việt Nam, của Việt Nam Cộng Hòa, thì không bao giờ lại có thể có chuyện là đi trao biển đảo của mình hay là đất lãnh thổ của mình cho người Trung Cộng cả.
Chúng tôi xin cảm ơn nghị sĩ đã để ý đến cái vấn đề lịch sử của Việt Nam và làm sáng tỏ một vài điểm mà theo cái quan điểm của nghị sĩ. Nhưng mà xin nghị sĩ có thể cho chúng tôi nói với nghị sĩ rằng ông Hồ Chí Minh và đảng của ông ta đã cướp công của tất cả cái cuộc kháng chiến chống Pháp của dân chúng Việt Nam từ tháng 8 năm 1945 thì nghị sĩ có biết cái điều đó hay không? Yeah. Well, he says that you certainly are very knowledgeable about a good part of Vietnamese history, and for that he is very thankful to you for that. But he says that actually Ho Chi Minh did not just betray Vietnam in the case of the island. In fact, he took over the revolution from August of 1945, and basically he has betrayed that the revolution, and that's why Vietnam is in such trouble. Do you agree, or do you agree with that assessment? Well, I do. I know that when Ho Chi Minh took over in North Vietnam, he murdered many people. He murdered 175,000 people. That's in the land reform. Yeah. In the land reform, my son is a carpenter, and when he heard that I was coming out here, he spoke with a Vietnamese man who works with him in the carpentry shop. And the man was from North Vietnam, and he said that when he lived there, that the Vietnamese, the communist troops came in and they murdered everyone in the village, and they shot him through the chest. And he showed my son the wound where the bullet went in and the bullet came out his back. And he hadn't done anything. It was just they decided to destroy the whole village. And fortunately, it was a miracle shot that missed all of the arteries and nerves. And the boy was able to keep running even though he had been shot through and through. So there's no doubt Ho Chi Minh was a very wicked man. And what he did has held back Vietnam. Vietnam should be like South Korea today, prosperous, vibrant, energetic, and instead people live under tyranny. Yeah. Ông bảo ông cũng rất là biết rõ cái tình trạng là ông Hồ Chí Minh là đã đem lại một cái cuộc cách mạng rồi, thì chính ông ấy phản bội cái cuộc cách mạng cho độc lập Việt Nam đó. Ông bảo con của ông ấy là một người chuyên về ngành mộc cao cấp ấy, thế nhưng mà khi mà người con của ông nghe rồi, ông sắp phải đi sang bên này theo cái vụ này đấy, chính ông người con sẽ kể lại cho ông rằng là người con nó có một người bạn Việt Nam cũng ở trong cái xưởng mộc của anh ta. Thế mà cái người bạn Việt Nam đó là một người đi từ miền Bắc. Thế cái anh ấy kể chuyện rằng là khi mà cộng sản họ vào trong làng của anh ấy, họ bắn rất nhiều người, họ bắn cả gia đình nhà anh gần hết, nhưng cuối cùng họ bắn cả anh ấy, mà lúc giờ anh mới có mười mấy tuổi, mà cái viên đạn nó lạ lùng, nó đi từ phía trước ngực đến phía sau, ở phía sau, mà khi người con của ông ấy đã được trông thấy những cái sẹo đó. Thế mà không hiểu vì sao một cái viên đạn nó khủng qua ngực như vậy mà là anh vẫn còn sống, tức là nó cần sao nó tránh được những cái chỗ nguy hiểm nhất. Thế và vì thế nên ông cứ bảo rằng là cái tình trạng đó là cái tình trạng mà ông ấy rất rõ, và ông ấy hiểu là tại sao mà nghĩa là anh có đặt cái câu hỏi rằng có biết là Hồ Chí Minh đấy là phản bội. Vâng, chúng tôi xin thành thật cảm ơn nghị sĩ đã trả lời cuộc phỏng vấn của chúng tôi, và đồng thời cảm ơn giáo sư Vinh đã phiên dịch cho vấn đề này. Thank you very much. Thank you very much.